Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Ninh Diêu đã liều mạng gọi ra thanh kiếm trong mi tâm của mình. Nàng thật sự muốn tiêu diệt cả tòa thiên điện này trong cơn nóng giận. Cũng may, Trần Bình An đã kịp thời đến ứng cứu và hai người lập tức lên đường chạy thoát khỏi Viên Chân Hiệt nhân lúc gã đang đổi khí. Có thể nói lúc này đây, Ninh Diêu vẫn chưa nhận biết được chuyện gì đang xảy ra xung quanh, bởi vì đây là di chứng của việc sống gọi ra tin kiếm khi nãy. Đến khi mở mắt ra thì nàng chỉ lờ mờ thấy cảnh vật xung quanh giống như lao vun vút ở trước mắt. Vừa mới lấy lại được chi giác thì Ninh Diêu cũng ngạc nhiên, đến lẫn mất khả năng suy nghĩ mà hỏi người đang cõng nàng chạy như bay: "Trần Bình An, không phải là ngươi đã?" Còn chưa kịp nói hết câu, Viên Chân Hiệt đã đuổi đánh tới nơi. Trong lúc nguy cấp thì Trần Bình An chỉ kịp hất Ninh Diêu về phía khác, còn bản thân đã bị vượn già cuốn lấy. Tại quá trình giằng co thì cả hai đã từ vách núi trực tiếp rơi xuống. Với bản Sơn Viên mà nói thì điều này là không đáng nhắc tới, nhưng hiển nhiên đối với Trần Bình An thì lại là nguy cơ sinh tử. Đúng lúc này, thanh bội kiếm vô danh của Ninh Diêu đã kịp thời lao đến, khiến Viên Chân Hiệt đang ở giữa không trung nên không có điểm mượn lực, vậy là nó buộc phải dùng Trần Bình An đang ở trong tay để mà làm điểm phát lực, thoát khỏi hiểm cảnh. Trần Bình An nhanh chóng quay lại chỗ Ninh Diêu và đưa nàng đi trốn. Dưới sự giải thích của thiếu niên mà nàng mới nhận ra là có vẻ không đầu đất như mình vẫn đang lầm tưởng, thì Ninh Diêu đã nắm rõ mọi việc vừa mới phát sinh khi nãy. Hai người lại tiếp tục chạy trốn. Trong lúc chạy gấp gáp này, Trần Bình An lại nhớ đến những chuyện ngày hắn còn bé mà kể cho Ninh Diêu. Điều này thật kỳ lạ. Hắn nói khi hắn vừa được 5 tuổi, tính cả tuổi mụ, thì cha hắn hỏi rằng nếu như cha không có ở nhà thì Tiểu Bình An phải thay cha bảo vệ mẫu thân có được không? Rồi sau đó cha đi ra ngoài, Tiểu Bình An còn nói với cha rằng kẹo hồ lô ăn rất ngon, lại nghĩ một chút xong nói tiếp, sâu nhỏ ăn ngon hơn sâu lớn. Cha hắn cười đáp ứng sẽ mua khi về, nhưng đến cuối cùng thì ông không quay trở về nữa. Hắn lại nói, cha đi không được bao lâu thì mẹ cũng đổ bệnh, mẹ ho rất nhiều, nhìn mẹ rất đau đớn, hoa màu cũng không có ai làm, nhà không còn gì ăn mà tiền mua thuốc cũng sắp hết. Tiểu Bình An đến Dương ra tiệm thuốc thì họ không cho mua chịu, không cho mua thiếu tiền. Mà kệ tiểu hài tử có khóc lóc cầu xin cũng không được, bởi vì gây ồn và vướng víu trong tiệm thuốc mà hài tử còn bị tiểu nhị dọa đánh. Tiểu Bình An dù sợ hãi cũng không dám đi, chỉ biết ôm đầu để tự bảo vệ. Cũng may có Dương lão đầu thương xót nên mới thay tiểu hài tử như hắn trả phần tiền còn thiếu cho tiệm thuốc, nhưng phần tiền thiếu này thì hắn nhất định phải trả lại đầy đủ cho lão. Vậy là từ đấy trở đi, Tiểu Bình An mỗi ngày đều cõng cái sọt cao hơn người lên núi hái thuốc để bán lại cho Dương gia tiệm thuốc. Hắn lại tiếp tục kể, có một lần lên núi hái thuốc đến quên thời gian, thế xong đột ngột có một trận mưa lớn kéo đến, mới khiến hắn nhớ ra phải đi về, vì mẫu thân đang ở nhà một mình. Lòng vừa lo lắng, nếu mình về quá muộn thì mẹ sẽ đói, sẽ ho, sẽ đau. Lại càng sợ mình sẽ vì dính mưa xong bị ốm thì không đi hái thuốc được, bệnh của mẹ sẽ làm sao bây giờ? Hài tử lại còn bị chặn mất đường về vì nước suối dâng lên quá nhanh. Gào khóc cũng không tác dụng gì, Tiểu Bình An đã quyết định liều mệnh nhảy qua xem có được không. Đúng lúc này thì Dương lão đầu xuất hiện tại bờ bên kia, Dương ra một bước qua sông lại thêm một bước mang theo Tiểu Bình An quay lại. Sau khi cùng nhau đi xuống núi thì Dương gia nói với hắn rằng nếu Tiểu Bình An làm cho lão một cái tẩu thuốc thì lão sẽ dạy cho Tiểu Bình An cách để leo núi không còn mệt nữa. Trần Bình An lại nhớ đến có lần hắn vốn còn đang rất vui vẻ vì hái được dược liệu quý, đem đổ cho Dương gia tiệm thuốc được thêm một chút thuốc cho mẹ hắn, thì đột nhiên bụng đau quá. Ngoài mấy quả dại ăn khi hái thuốc thì từ lúc thức dậy đến giờ chưa có gì bỏ vào bụng. Mặc dù đã cố nhịn nhưng mà thật sự là quá đau, lại càng lúc càng tăng thêm. Tiểu hài đau đến lăn lộn đầy đất và đập lung tung trên con hẻm Lê Bình. Hắn chỉ biết rằng mình nhất định không được kêu ra tiếng vì ở đây quá gần nhà, hắn sợ nếu mẹ nghe thấy sẽ khiến mẹ lo lắng thêm. Trần Bình An vừa nhớ đến, vừa kể lại, vừa cõng Ninh Diêu đi trốn, nhưng hắn chợt nhận ra là không nghe thấy thiếu nữ sau lưng phản hồi lại, cũng hình như không thấy hơi thở của nàng. Quá sợ hãi, hắn liền dừng lại xem xét tình hình, hóa ra là Ninh cô nương đang ngủ say sưa trên lưng hắn, không biết nàng ngủ có chảy rãi ra không nhỉ. Sau đó hai người nghỉ ngơi tạm tại lều gỗ do Trần Bình An mới dựng lên từ năm ngoái, hắn lại còn chu đáo giải cỏ khô xuống làm một cái ổ nhỏ cho Ninh cô nương nghỉ ngơi nữa. Trong lúc cả hai nghỉ ngơi lấy lại sức thì hãy cùng xem trong tiểu trấn có chuyện gì đang diễn ra các bạn nhé. Lưu Bá Kiều sau khi đánh lén không thành đã nhanh chóng chuồn về công thự của Tống Trường Kính. Tại đây đang có 3 người đang đợi sẵn là Quan Hồ Thư viện Quân Tử, Thôi Minh Hoàng, Long Vĩ Khê Trần Thị, Trần Tùng Phong và Toánh Âm Trần Thị, Trần Đối. Vừa mới chạm mặt Thôi Minh Hoàng thì Lưu Bá Kiều đã không ngăn được miệng mà khoe hết những gì mà hắn vừa chứng kiến. Nào là thiếu niên có vẻ gầy yếu kia cũng thật lợi hại, có thể chạy trốn thì không nói làm gì, lại còn có sức trả đòn cho lão vượn Viên Chân Hiệt. Kẻ này nếu mà còn sống thì Lưu Bá Kiều nhất định phải tìm đến để mà kết giao bằng hữu. Lại so sánh với bản thân, kể cả có đánh lén trúng bản Sơn Viên đi chăng nữa thì với cái khí thế lúc vượn già đổi khí gây ra động tĩnh lớn như thế kia thì chắc là hắn cũng không chạy nổi. Đến giờ này vẫn còn toàn thây nổi lềnh bềnh trên Long Tu Khê thì cũng coi như may mắn. Xong lại tiếp tục kể ra Tống Trường Kính đúng là quá lợi hại, thế mà có thể đánh trực diện, cứng đối cứng với Viên Chân Hiệp 3 quyền mà không rơi xuống hạ phong, xem khí thế thì có vẻ còn chiếm thượng phong, nếu đánh tiếp còn chưa biết chừng chạy trốn lại là vượn già.
Quả thực là hắn nói nhiều đến nỗi miệng không kịp mọc ra non. Xong cuối cùng, kết luận một câu là những việc xảy ra tối nay quá đặc sắc. Khi nào ra khỏi Ly Châu Động Thiên này trở về tông môn thì hắn có thể sao nấu chuyện này thêm 10 năm nữa cũng không thấy chán. Miệng vừa kịp nghỉ ngơi để uống ngụm trà thì Lưu Bá Kiều lại đảo mắt đến hai người Trần Đối và Trần Tùng Phong. Thiếu nữ thì thái độ lúc nào cũng lạnh nhạt khó gần là chuyện bình thường, còn nam tử kia đúng là đang áp chế tâm tình để mà không biểu lộ ra sự vui vẻ sắp cười ra tiếng đến nơi rồi. Vì lần này đến nơi đây là chịu trách nhiệm thay mặt gia tộc Long Vĩ Khê Trần Thị đến chỗ cây hoài già để xin ân trạch của tổ tiên phù hộ. Vốn dự tính ban đầu chỉ là mấy cái lá hoè mà thôi, nhưng có vẻ như lại nhận được chỗ tốt vượt mong đợi rất nhiều. Lưu Bá Kiều còn chưa nuốt xong ngụm trà thì Tống Trường Kính đã xuất hiện ngay ngoài cửa, dọa cho thanh niên này suýt thì bị sặc nước. Quân tử Thôi Minh Hoàng có lời trước, hắn thay mặt ba người giới thiệu về danh tính, xuất thân và mục đích đến Ly Châu Động Thiên cho Đại Ly Phiên Vương. Lúc này, Tống Tập Tân vẫn đang ở ngoài cửa, chẳng hiểu sao hắn lại không vào trong ngồi nói chuyện đàng hoàng. Ánh mắt hắn nhanh chóng lướt qua và đánh giá từng người, cuối cùng dừng lại trên đùi Trần Đối. Trong đầu vẫn còn đang chấm điểm nhan sắc của thiếu nữ này thì đã bị chính chủ phát hiện, hắn lại càng thêm ngang nhiên thách thức bằng thái độ. Cũng dễ hiểu thôi, thúc thúc của hắn đến thời điểm này đang là tay to nhất nơi đây cơ mà, chỉ là nhìn nữ nhân mà thôi, nàng còn có thể làm gì hắn cơ chứ? Quả là thế thật, một lời không hợp thì Trần Đối đã bị dính vào tường rồi, không biết là chịu một đòn hay là chịu khí thế trên người vị 10 cảnh võ phu này gây ra. Dù sao thì mọi chuyện cũng diễn ra quá nhanh, lúc mọi người nhận ra có biến thì cả người Trần Đối đã như bị khảm vào tường rồi. Thôi Minh Hoàng cũng ngay lập tức mở miệng cầu tình cho thiếu nữ, vì thân phận của nàng là nho gia Á Thánh nhất mạch, nếu xảy ra chuyện ngay trước mắt của một vị quân tử của thư viện như hắn thì sẽ rất khó cho hắn lúc giải trình. Không biết từ lúc nào mà Lưu Bá Kiều đã gọi ra bản mệnh phi kiếm nhắm ngay Tống Trường Kính, nhưng mà cũng bị vị phiên vương này phủi tay như phủi bụi một cái thì thanh phi kiếm này cũng bị đánh bay về lại bản mệnh khiếu huyệt của Lưu Bá Kiều. Không biết là có vị tuổi trẻ thiên tài nào sẽ bỏ mạng tại nơi đây không? Sợ hãi quay trở lại chỗ Ninh Diêu và Trầm Bình An khi hai người đã nghỉ ngơi lấy sức xong. Cũng coi như là vừa mới từ Quỷ Môn Quan dạo qua một vòng, tâm tình lúc này đúng là tương đối tốt. Trầm Bình An còn đang tính toán với Ninh Diêu xem Viên Chân Hiệp đã đổi khí mấy lần. Lần đầu trong lúc truy đuổi hắn, lần thứ hai trong khi giao đấu với Tống Trường Kính, lần thứ ba là vừa mới giao tranh xong, lần sau chạm trán chắc chắn là lần thứ tư. Theo như tính toán lúc trước thì Vượn Gia ít nhất cũng hao tổn từ 150 đến 180 năm thọ nguyên. Bụng còn chưa kịp mở cờ thì Ninh Diêu đã phải nói sự thật cho Trầm Bình An biết rằng vốn là Bán Sơn Viên là thiên địa dị chủng, tuổi thọ ít thì cũng có 2.000 năm nếu như không gặp biến cố gì. Mà Viên Chân Hiệp lại còn có cảnh giới cao nữa, cho nên nếu như vẫn ở cảnh giới là Nguyên Anh như hiện tại thì 4.000 năm mới là tuổi thọ mà gã đang có. Cho nên dù là 150 năm hay 180 năm bị hao tổn đối với Vượn Gia thì cũng chỉ như người thường bị một trận bệnh nặng, bị tổn thọ 3 hay 4 năm mà thôi, thật là không đáng nhắc tới. Nói ra sự thật này xong lại không thấy Trầm Bình An có phản hồi gì, có lẽ những gì mà nàng vừa nói ra đã khiến cho thiếu niên cảm thấy đắng chát trong lòng, còn nàng thì cũng cảm thấy có chút chua xót cho hắn. Kết quả là không biết từ khi nào mà Trầm Bình An đã tiếp đi rồi, có lẽ do hắn quá mệt mỏi, còn nàng thì đang tiếc thương cho 500 đồng chua xót mà mình vừa bỏ ra. Nhưng đến cuối cùng thì cả hai cũng ngủ quên mất. Về phần Mã Khổ Huyền thì không biết làm cách nào mà có thể nhân lúc Viên Chân Hiệp chưa tìm đến nơi Trầm Bình An và Ninh Diêu đang dưỡng thương, hắn đã tìm đến trước với ý định xử lý cả hai. Nhưng để mà cùng một lúc đối địch với hai người thì Mã Khổ Huyền lại không dám liều, vậy mà hắn dùng lời nói để khiêu khích Trầm Bình An đánh một với mình, lại thêm đã có kinh nghiệm từ lần giao thủ bên bờ suối lần trước. Mã Khổ Huyền tự tin có thể ăn chắc được kẻ nghèo hèn này, gã đã tính nhẩm trong bụng rằng sẽ chỉ dùng 7 phần sức lực đánh cho Trầm Bình An thoi thóp, rồi nhân lúc Ninh Diêu đến ứng cứu thì lại lấy 3 phần sức lực còn lại để bộc phát hạ sát nàng luôn. Đối với Trầm Bình An mà nói thì đối đầu với Mã Khổ Huyền là một việc nguy hiểm, chỉ có hơn chứ không có kém so với Viên Chân Hiệp. Hắn sẽ phải dùng toàn bộ thực lực thì mới có khả năng giữ được mạng. Để xem ai mới là người ăn đau khổ trong trận chiến định mệnh này, ai mới là người cười đến cuối cùng các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!